rồi. Ăn Tết xong thì phải về Sài Gòn để mà đi rước mèo thôi. Vậy là sau thời gian dài đi nghỉ dưỡng thì bị Mon út dâu cũng đã được mẹ Na tới rước. Bé Mon vừa thấy mẹ Na một cái là chơi cái trò nhõng nhẽo kêu meo meo liền. Lúc mà tôi tới là người ta vừa tắm xong bé Mon với thằng dâu, cho nên là đang cho nó nằm sấy lông. Còn anh Bi với thằng út đang nằm ngủ. Thấy mẹ nó vô